Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 171, sau khi Thạch Hạo cùng Thanh Y lấy mạng long huyết tổ ngạc, hai người rất nhanh đã đi vào hang động của nó. Vừa vào bên trong, bất ngờ mọi người phát hiện trong hang ổ của long huyết tổ ngạc lại có rất nhiều đồ tốt. Thấy vậy, Đả Thần Thạch hai mắt sáng lên, trên miệng lắp bắp nói: của ta. Dứt lời, nó liền hướng về vài cục đá ở phía trước và thu lấy. Phía sau, Thạch Hạo cùng Thanh Y cũng cẩn thận quan sát. Sau một hồi, nàng cầm một vật lên rồi nhìn Thạch Hạo nói: Long huyết tổ ngạc đang thu gom các loại bảo bối, tất cả đều lưu giữ ở chỗ này, truyền nhân tiên địa còn chưa kịp tới lấy, quả thật chúng ta gặp may rồi. Nghe vậy, Thạch Hạo vui mừng, rất nhanh anh ấy liền cầm một vật nhỏ xíu đang tỏa ra ánh vàng lên và xem thử. Nhìn thấy thứ này, Thanh Y kinh ngạc, nàng rất nhanh liền vận dụng pháp lực để quan sát. Sau một hồi, thanh âm vang lên nói: đây là vật liệu mật đá, loại đá này có khả năng ẩn chứa mật đá, được coi là mật tiên, có thể gột rửa hai mắt, mở ra thiên nhãn. Thấy thế, Thạch Hạo hai mắt sáng lên, anh ấy liền vận dụng thần thông để quan sát món đồ nhỏ đang phát sáng trên tay mình. Sau đó, bàn tay khẽ động, anh ấy liền dùng thần lực cắt nhẹ cục đá kia ra. Rất nhanh, từ trong cục đá kia, một giọt mật đá cũng liền xuất hiện, sau đó lơ lửng giữa không trung. Bất chợt, lôi điện theo giọt mật đá kia ra ngoài cũng bạo phát. Lặng im vài giây, ngay sau đó, mật đá đột nhiên tách thành hai, rồi tỏa ra hào quang mãnh liệt. Tích tắc sau, hai luồng ánh sáng kia đã đi thẳng vào hai mắt Thạch Hạo. Nhất thời, khi nó dung hợp, hai mắt Thạch Hạo cũng sáng lên, lôi điện không ngừng bạo phát. Rất nhanh, xung quanh người anh ấy, đất đá cùng năng lượng cũng không ngừng dâng trào, ánh vàng đã tràn ngập nơi đây. Thấy thế, Thanh Y cũng liền dùng ra một cái màn chắn để bảo vệ Thạch Hạo, không cho năng lượng bạo phát ra xung quanh. Thời gian cứ thế qua đi, sau một hồi dung hợp, Thạch Hạo rốt cuộc cũng thành công, chậm rãi mở hai mắt, anh ấy cũng tỉnh táo trở lại. Giờ khắc này, Thạch Hạo cảm thấy thế giới trước mắt mình dường như chân thực hơn rất nhiều, toàn bộ mọi thứ đều rất rõ ràng. Thế vậy, Thanh Y nhìn Thạch Hạo cất lời hỏi: hiệu quả như thế nào vậy? Nghe thế, Thạch Hạo đáp lại nói: rất tốt. Dứt lời, anh ấy liền về phía trước và cầm mật đá đang sáng rực đưa cho Thanh Y. Thấy thế, nữ nhân kia cũng liền cầm lấy nó. Xong xuôi, Thạch Hạo liền lấy mọi thứ ở nơi này. Làm xong, anh ấy liền nói Đả Thần Thạch xác định vị trí của tiên điện. Nghe vậy, Đả Thần Thạch cũng liền làm theo. Sau đó, phù văn mang theo ánh vàng tỏa ra, nó liền thi triển pháp trận dịch chuyển, chỉ trong tích tắc, 4 cây trận kỳ đã liền xoay tròn giữa không trung. Ngay sau đó, một luồng ánh sáng lóe lên, thân thể Thạch Hạo cùng Thanh Y cũng liền biến mất. Không lâu sau, lệ ánh vàng bao phủ quanh thân thể. Rất nhanh, ba người đã hướng về tọa độ mà họ xác định truyền nhân tiên điện ở đó. Cũng trong lúc đó, ở một nơi cách đó không xa, truyền nhân tiên điện lúc này vẫn đang nhắm chặt hai mắt tu luyện, bao phủ bên ngoài cơ thể hắn là một màu tím đen huyền bí. Còn Thạch Hạo cùng Thanh Y, không lâu sau, ba người rốt cuộc cũng tới được chỗ mà truyền nhân tiên điện tu luyện. Nhìn cảnh vật trước mắt, ngay lập tức, bàn tay Thạch Hạo phát sáng, cái đỉnh thuốc trên tay anh ấy liền hiện ra, rồi hóa lớn lơ lửng giữa không trung. Nhất thời, lôi điện bạo phát, tích tắc sau, nó đã lao vào thông đạo dẫn tới nơi mà truyền nhân tiên điện đang ngồi tu luyện. Khi nó đi vào, bất ngờ va phải trận pháp, lôi điện vì vậy cũng bạo phát lan tỏa khắp nơi này. Thấy thế, Thạch Hạo lại một lần nữa sai Đả Thần Thạch làm việc. Rất nhanh, cục đá kia liền bay lên, ngay sau đó, trên miệng nó xuất hiện mấy cái trận kỳ rồi phóng thẳng vào màn chắn bao phủ bên ngoài nơi này. Ngay lập tức, khi trận kỳ đánh vào, lôi điện liền bạo phát, màn chắn kia cũng liền xuất hiện những vết nứt. Sau một hồi, nó rốt cuộc cũng tan vỡ. Bên trong trận pháp, truyền nhân tiên điện đang trong thời khắc ngộ đạo then chốt, lúc này tự như bị sét đánh, thân thể rung động kịch liệt, trên miệng phun ra ngụm máu, hiển nhiên Thạch Hạo phá trận đã làm hắn trọng thương. Còn Thạch Hạo và Thanh Y, hai người rất nhanh, thân thể đã lơ lửng giữa không trung, sau lưng phù văn tỏa sáng cùng tên kia chiếm một trận. Thế nhưng, truyền nhân tiên điện đã bị trọng thương, hắn ta liền dùng thông đạo bỏ chạy, trước khi đi quát lớn nói: các ngươi chờ đấy, sau 2 canh giờ, ta sẽ trở về lấy mạng hết toàn bộ các ngươi. Nói xong, hắn ta cũng liền biến mất. Còn Thạch Hạo cùng Thanh Y, hai người rất nhanh liền đi vào bên trong đường hầm nơi truyền nhân tiên điện vừa tu luyện. Ngay lập tức, hai người họ lại một lần nữa thấy rất nhiều đồ tốt mà tên kia bỏ lại. Và tất nhiên, đồ tốt dâng đến tận miệng, Thạch Hạo cũng chẳng từ chối. Đến đây thì hết tập 172 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.